Mến chào quý cô dì chú bác anh chị em và các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thiếu Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu áo cổ tròn tay ráp lăng nhún xẻ V, thân trước cắt xếp ly nổi như trên theo yêu cầu ạ. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều sơ sót, mong cô dì chú bác anh chị em và các bạn thông cảm và góp ý giúp ạ. Giờ mời mọi người làm cùng mình. Dạ, hôm nay rất vui được gặp lại cô dì chú bác anh chị em và các bạn quay lại kênh YouTube của Thiếu Oanh. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu áo cổ tròn tay ráp lăng. Và mời cô dì chú bác anh chị em và các bạn cùng làm với mình ạ. Và vải chúng ta gập đôi lại như thế này ạ. Đây là 2 mí vải ạ. Trên đầu vải chúng ta gạch một đường thẳng để lấy tâm điểm. Và từ biên vải chúng ta vào 7 phân. Các bạn lưu ý khi chúng ta tính thân áo là chúng ta tính từ đường vào 7 phân này nha. Và còn khoảng trống này là để chúng ta xếp một cái ly nổi ở trước ạ. Chúng ta tính vào cổ cơ bản là 5,5 phân. Và chúng ta tính rộng vai bằng vai chia đôi, vai 35, 17,5. Chúng ta xiên vai 4 phân. Như thường lệ, không xuôi cũng không ngang. Và chúng ta tính hạ nách bằng vòng ngực chia tư, vòng ngực 82 chia tư 20,5. Và chúng ta tính hạ đầu ngực 25. Và chúng ta tính hạ eo 37. Dài áo 58. Cộng lai 3 phân là 61. Và đây là lai. Và đây là hạ eo. Hạ đầu ngực. Hạ nách. Và đây là vai ạ. Và chúng ta tính dàn ngực bằng vòng ngực chia tư cộng 2 phân cử động. Vòng ngực 82 chia tư 20,5 cộng 2 phân là 22,5. Và chúng ta tính dàn eo bằng vòng eo chia tư cộng 3 phân cử động. Vòng eo 68 chia tư được 17 cộng 3 phân là 20. Và chúng ta tính thùng áo. Các bạn lưu ý khi các bạn đo dài áo đến đâu thì các bạn lấy điểm đó để làm thùng áo nha. Và thùng áo này chúng ta tính bằng vòng mông. Và vòng mông chia tư cộng 3 phân cử động. Đây là thùng áo bình thường. Còn nếu các bạn muốn có bo lai nhún thì các bạn cộng thêm ra từ 5 đến 6 phân. Vòng mông 86 chia tư 21,5 cộng 3 phân cử động là 24,5 ạ. Và chúng ta vẽ sườn ạ. Và các bạn lưu ý khi áo mà khách có cái nây thì đoạn này bạn mở bung ra một chút nha. Bởi vì người này là có một cái nây ạ. Chúng ta sa vạt lai lên là 2 phân. Và từ điểm vai này bạn vào cho mình là 2 phân. Và chúng ta gạch thẳng xuống. Từ điểm hạ nách này bạn chia ra lấy 1/3 để chúng ta vẽ cong nách ạ. Và từ đầu vai chúng ta vẽ cong nhẹ xuống ạ. Xuống chỗ điểm 1/3 này chúng ta cong ra. Và áo này chúng ta không có vẽ pen nha, nhưng mà chúng ta có một cái ly sườn ạ. Từ điểm hạ nách này chúng ta xuống 9 phân để lấy ly sườn ạ. Giờ chúng ta vào ly sườn
là 10 để vẽ ly sườn. Chúng ta mở ly sườn ra khoảng 1,5 phân đến 1/2 ạ. Giờ chúng ta tính cổ bằng vòng cổ chia 5 cộng 2 phân. Và vòng cổ là 35 chia 5 là được 7 phân, cộng 2 phân nữa là chúng ta vào cổ 9 phân. Chúng ta xuống cổ, phụ thuộc vào các bạn xuống cổ sâu hay cổ cạn nha. Áo này chúng ta xuống cổ là 14 phân. Và từ điểm này, từ 14 này bạn trừ lên 3 phân cho mình là lấy còn 11 phân. Và điểm này bạn vẽ cong nhẹ cho mình nha. Đây ạ. Bạn vẽ cong nhẹ lên. Đây là điểm vào cổ nè. Thì bạn lấy để thước từ đầu vai cho đến điểm vào cổ là bao nhiêu, bạn chia ra làm đôi cho mình nha. Đây là 8 phân thì chia ra làm đôi được 4 phân. Sau đó điểm 4 phân này bạn để cái thước thẳng như thế này của đầu vai, để cái thước thẳng như thế này và bạn vẽ thẳng xuống cho mình. Đây ạ. Đoạn này khi bạn cắt ra bạn giữ lại để chúng ta vẽ tay nha. Từ điểm sườn bạn vào cho mình là 3 phân nha. Sau đó 3 phân đó thì bạn để đoạn cong này với lại đoạn cổ thì bạn giáp thẳng lên như thế này giúp mình ạ. Đây, có nghĩa là đoạn này nằm ngay đỉnh điểm của đoạn cong của vòng nách à. Và sau đó bạn vẽ cong nách lại, nhẹ lại. Đây. Rồi bây giờ chúng ta cắt nha. Và đây là cơ bản, chúng ta sẽ rẽ nhún sau ạ. Ở đây chúng ta cắt ra như thế này nha. Và sau đó chúng ta rẽ. Đây là chúng ta vừa xong thân trước, bây giờ chúng ta cắt thân sau nhé. Giờ mời cô dì chú bác anh chị em và các bạn chúng ta tiếp tục cắt thân sau ạ. Về thân sau, vải gập đôi lại như thế này ạ. Đây là sống vải ạ. Chúng ta rập thân trước lên, thân sau. Đường vào 7 phân này trùng lên với sống vải thân sau này giúp mình nha, để cho thật thẳng ạ. Và từ điểm cổ này bạn lấy lên cho mình là 5 phân. Cổ thân sau chúng ta lấy cao lên một chút nha, bởi vì ở trước là cổ tròn. Chúng ta lấy đều cổ lên là 5 phân ạ. Và sau đó chúng ta vẽ cổ cong lên như thế này. Và chúng ta tính cổ ở trước là bao nhiêu? Cổ ở trước là 12 phân thì chúng ta lấy cổ ở sau là 11 phân, giảm lại 1 phân nha. Sau đó từ cái điểm cổ này bạn vẽ thẳng xuống đây ạ. Và từ cái điểm thẳng này thì bạn cho cong nhẹ xuống nha, bạn cho cong nhẹ lại một chút xíu ạ. Đây. Và từ đây chúng ta cong vòng nách lại. Và thân sau muốn vẽ nhanh thì bạn xen dấu lại giúp mình nha. Chúng ta giảm cái bên sườn này thì coi bên sườn này là bao nhiêu. Đây là 1/2 thì chúng ta giảm ở đoạn nách một ít và giảm ở lai một ít, chia ra cho đều nha, để khi chúng ta chích lại để trùng lại với cái đường sườn thân sau ạ. Và lai chúng ta cũng giảm lên 1 phân nha. Rồi sau đó bây giờ chúng ta lấy thân trước ra. Đây là hàng nách mà mình giảm sườn của thân trước ạ. Đây là eo. Và đây là lai ạ. Thì bây giờ chúng ta vẽ lại vòng nách nè. Chúng ta đi sâu xuống đây nha. Bởi vì chúng ta giảm cái bên sườn á, cho nên chúng ta đi sâu thêm một chút nữa ạ. Dàn áo của thân trước thì bây giờ chúng ta giảm đều nửa phân giúp mình nha. Bởi vì áo này là áo phơm rộng cho nên chúng ta giảm nửa phân thôi ạ.
Và đây là thân sau xong. Bây giờ chúng ta cắt nha. Mình mới vừa cắt xong thân sau. Bây giờ chúng ta để thân sau qua một bên. Bây giờ thân trước này, đường đinh này, bây giờ chúng ta xếp ly nha. Xếp một cái ly nổi ở trước Và từ cái đường đinh này, bạn muốn xếp ly lớn hay ly nhỏ thì tùy, phụ thuộc vào sở thích của bạn nha. Nhưng mà ly trong mẫu thì không lớn lắm Ly trong mẫu còn 2,5 phân mỗi bên mình lấy 2,5 phân nha. Sau đó bạn gạch ra 2,5 phân như thế này giúp mình Rồi bạn lấy ra 2,5 phân như thế này. Bây giờ bạn xếp lại như thế này cho mình. Xếp gập vô giống như tà sơ mi vậy. Xếp gập vô. Và tà bên này cũng vậy. Chúng ta ủi mí vào như này. Bạn lưu ý đây là mặt phải và đây là mặt trái nha. Cho nên chúng ta ủi gập vào bên trong như thế này. Và sau đó bạn gập lên như thế này. Và trái giáp trái nha. Đó, bạn gập lên trái giáp trái, bạn xị xuống cái V. Tại vì trong mẫu có một cái V. Hồi nãy mình xuống cổ là 14 đúng không ạ? Chúng ta xuống V thêm là 7 phân nha. Đây Thì đoạn này bạn may từ cái đoạn này, bạn may thẳng lên đó đây, bạn khóa lại cho mình nha. Và bắt đầu đoạn này, bây giờ bạn gọt nè. Gọt thẳng ra như thế này. Và đây mình mới vừa dán xong. Có nghĩa là các bạn gập lại may lại như thế này. Thì sau đó các bạn ủi ra thì thành một cái ly nổi như thế này Đây là mặt phải. Và ở trong này là mặt trái nha. Đây Và còn đoạn cổ này thì nó có xỉ V, nhưng mà bạn áo mà xỉ V mà có độ nhún thì bạn không cần mổ V đâu. Và bạn để độ nhún thì tự động sẽ nhún V ra nhún V ra Và áo này là cổ ráp lăng nhún. Bây giờ chúng ta ra độ nhún nha. Và đây bây giờ chúng ta tiếp tục mở để lấy độ nhún cổ nha. Và đây mình mới vừa dán lại một miếng phần trên này. Và khi mở độ nhún, các bạn muốn nhún nhiều hay nhún ít thì phụ thuộc vào các bạn nha. Thì mở độ nhún thì bây giờ chúng ta để thước lên như thế này nè. Từ cái điểm đây nè, bạn muốn mở ra lấy bao nhiêu thì độ nhún thân trước chúng ta lấy lên là 8 phân nha. Độ nhún ở trước là 16 phân. Đây, thì sau đo từ cái đường nách này nè là lên là bao nhiêu. Đường nách này là 16,5 phân. Thì bạn mới đưa độ cong của đường nách này nè lên tới cái đoạn 8 phân mà bạn đánh dấu. Độ nhún thì bạn cong lên đây là 16,5 phân, bạn đánh dấu ở đây. Rồi, có nghĩa là bạn đánh dấu xong. Và sau đó từ đây bạn vẽ thẳng xuống ngay cái điểm này cho mình. Đây, thẳng xuống điểm này. Sau đó đoạn này bạn cong nhẹ xuống. Đây Sau đó bạn đo lại có đúng là vòng nách của mình còn chưa. Đây, đúng rồi nè. Và có nghĩa là mình mở đoạn này là đoạn để nhún nha. Và bây giờ chúng ta cắt chúng ta mở ra độ nhún như thế này. Vì khi bạn nhún lại thì cái cổ nó sẽ tròn lên như thế này Đây, khi bạn nhún lại, mình mới vừa nhún xong, thì khi bạn nhún lại thì cổ nó tròn như thế này. Đây là phần thân trước. Khi bạn nhún lại thì cái V này tự động nó sẽ mở ra. Và khi bạn mặc lên áo, bạn chít cái bên này lại. Thật sự ra cái phần bên này cái độ nhún này, thì khi cái phần bên này mình chít cái bên lại, nó có ảnh hưởng về cái thân áo là bởi vì nó gọn được cái phần ngực này. Và khi mình chít bên lại, sau đó mình mặc lên là cái phần độ ngực nó sẽ đưa lên là cái độ V, nó sẽ hở ra nhiều hơn. Đó. Bây giờ chúng ta cắt phần thân sau nha. Chúng ta ra độ nhún của thân sau nha. Nhưng mà thân sau thì bạn lấy độ nhún ít hơn. Có nghĩa là hồi nãy thân trước là 8 phân thì thân sau bạn lấy còn 6 phân thôi.
Đó. Thì sau đó bạn mới tính cái vòng nách nè, bạn để thước cong lên, bạn tính cái vòng nách này là bao nhiêu, cái đây là 20 nè, thì bạn so thẳng lên 20 nằm ở đâu, 20 nằm ở đây. Đó. Và sau đó bạn mới từ đây bạn vẽ thẳng ra 20 nằm ở đây. Và từ cái đoạn nách này thì bạn vẽ cong nhẹ xuống. Đây ạ. Bạn vẽ cong nhẹ xuống với cái đường nách này. Sau đó mình tính lại coi thử có đúng 20 y như vòng nách cũ chưa. Đây ạ. Rồi, nó vừa đúng rồi nè. Rồi bây giờ chúng ta cắt nha. Khi các bạn nhúng, các bạn lưu ý, các bạn để thước cong lại như thế này nè, là coi thử là cái đoạn này là bao nhiêu. Thì sau đó là bạn nhúng lại, là để nguyên, giữ nguyên cái vòng cổ của mình nha. Đó, các bạn lưu ý ạ. Bây giờ chúng ta cắt tay nha. Bây giờ chúng ta cắt tay ráp lăng nha. Và tay thì bạn xếp vải, tay bạn xếp vải lại như thế này ạ. Đây là sống tay ạ. Và từ cái đường sống tay này bạn vào cho mình là 5 phân. Bạn gạch thẳng cái đường này lại. Và bạn lưu ý cổ tròn thì chúng ta tính dài tay cộng thêm 3 phân để khi bấu vào trên vai nha. Và chúng ta gạch một đường thẳng để lấy tâm điểm. Dài tay này, đây là dài tay 20 thì chúng ta cộng thêm 3 phân để bấu lên trên vai nữa. Có nghĩa khi bạn cắt tay bạn giữ lại cái miếng này nha. Chúng ta cộng thêm 3 phân nữa là để nó bấu vào ở trên vai nè. Đây là 3 phân khi bấu vào trên vai ạ. Và dài tay này là 20 cộng 3 phân nữa là 23. Và chúng ta cộng thêm độ nhúng của tay thì 2 phân nữa, có nghĩa là khi nhúng kéo bo phùng lên á là 25. Đây là dài tay. Và chúng ta tính rộng tay bằng hạ nách trong thân áo trừ lại 1 phân. Hồi nãy hạ nách trong thân áo là 20,5 trừ 1 phân là còn 19,5. Là các bạn lưu ý chúng vào đường 5 phân này ạ. Bởi vì ở đoạn này là để chúng ta có cái phần nhúng ạ. Và tiếp tục bạn tính từ cái điểm vai này xuống với điểm rã này là bao nhiêu. Đây ạ. Chúng ta để thước như thế này đi song song với vai nè, chúng ta tính là 9 phân. Thì đoạn này 9 phân thì bạn tính vào là 9 phân như thế này nha. Từ điểm vào 5 phân bạn lấy 9 phân ở đây ạ. Và sau đó bạn lấy thân sau, bạn nhớ là lấy thân sau nha, không có được lấy thân trước ạ. Bởi vì thân trước là vòng nách lúc nào cũng ngắn hơn thân sau. Bạn để cái vòng từ cái điểm mà vào tay nè là 9 phân này, để cho nó đi như thế này. Và từ cái điểm rộng tay này bạn để cho nó thẳng nha. Và sau đó bạn vẽ cái nách tay. Bạn vẽ cho đập lên như thế này ạ. Giờ chúng ta vẽ tay nè. Đây. Rồi đây là rộng tay nè. Thì chúng ta tính cửa tay bằng rộng tay giảm lại 1 phân. 19,5 thì giảm lại 1 phân là còn 18,5. Đây ạ. Và chúng ta mo sa vạt tay lên là 1 phân. Bởi vì tay này là có độ nhúng cho nên chúng ta sa vạt lên ạ. Tay là chúng ta xong nha. Bây giờ chúng ta cắt ạ. Đây là cái đoạn mà like khi chúng ta bẻ vô dàn thun y như trong mẫu nha. Và chúng ta bẻ ra, chúng ta rập thân trước lên. Đây là nách thân trước. Bạn để đường sườn của nách thân trước như thế này. Bạn để đường sườn nách của thân trước ghép với đường sườn của nách tay nha. Và bạn để lên như thế này, bạn đánh dấu. Sau đó bạn cũng đánh mo ngay chỗ này, ăn theo với lại cái đường nách của tay ạ. Đường nách của thân áo ạ. Bạn mo lại một chút. Bởi vì nách thân trước lúc nào cũng cần cái độ cong này một chút để nó không bị xếp mí ạ.
Đây. Và bắt đầu từ cái điểm này, đây là nách thân trước và đây là nách thân sau, thì bạn vẽ thẳng lên đây. Sau đó bạn vẽ cong nhẹ lại. Đây ạ, nhẹ thôi nha, khoảng 1 phân thôi ạ. Rồi, đây là nách thân trước nè. Chúng ta khoét cái độ cong chút xíu chỗ này nữa nha. Rồi, nách thân trước và nách thân sau. Chúng ta so lại coi thử đúng chưa. Đây là nách thân sau. Và đây là phần nách thân trước. Rồi đây ạ, đúng rồi ạ. Khi bạn may thì bạn rập tay lên như thế này. Bạn may từ cái đợt từ trên cổ này, bạn may xuống 1/2 của tay thôi. Sau đó chúng ta may tay sau và bởi vì chúng ta xử lý cổ trước nha. Đó, bạn may lên như thế này. Tiếp đó thì tay bạn nhún lại. Mình mới vừa nhún lại cái phần tay. Và các bạn may, khi các bạn may thì các bạn may ráp cái nách tay lại một đoạn thôi và các bạn nhún cổ. Sau đó các bạn nhún cổ thân sau luôn. Thì khi đây ví dụ đây là cọng viền nè. Bạn cắt một cọng viền bằng vải xéo nha. Sau đó bạn ủi mí vô cọng viền như thế này. Thì bạn ủi vô một mí nhỏ như thế này nè. Đây, bạn ủi mí vô, sau đó bạn viền. Thì khi bạn viền thì từ đoạn này bạn thả ra một đoạn nè. Đây là thắt nơ này nha. Thì bạn thả ra, sau đó bạn mới viền thẳng hết ra hết thân sau và qua bên cái mí của V bên này luôn. Đó. Còn ở trên giữa thì bạn thắt cái nơ, sau đó còn dư lại 2 cái dây thì bạn thắt cái nơ, bạn thả xuống là y như trong mẫu ạ. Bạn nhớ công thức của mình là chưa có đường may. Mình vừa hoàn thành xong mẫu áo như trên. Hy vọng cô dì chú bác anh chị em và các bạn yêu mến kênh của mình xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh. Cũng đồng thời nhờ cô dì chú bác anh chị em và các bạn chia sẻ kênh giúp mình ạ. Chân thành cảm ơn rất nhiều và chúc cô dì chú bác anh chị em và các bạn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video mới ạ.